Ông đang đọc sách gì á? Nghĩ giàu làm giàu. Cái này tôi đọc rồi mà tôi vẫn nghèo nữa, có giàu được đâu. Nhưng mà tôi giàu. Cái sách mà tôi thích nhất á hả? Nghĩ giàu làm giàu. Sao ai cũng thích giàu nhỉ? Nãy giờ tôi đi tham quan thấy chỗ này cũng đẹp, yên bình, mát mẻ. Mà có mấy cái tôi thấy khó hiểu á. Ông giải đáp giúp tôi được không? Ok. Ủa đá này đá gì vậy ông? Cái này là đá Bazan. Đá Bazan này á là hầu như là nó chảy hết theo cái con suối này luôn, con thác này luôn, hai bên bờ luôn. Thì người ta ở đây là khu du lịch sinh thái á, người ta mới cà nó lên cho hai bên thành hai cái bờ cà á. Rồi tức là nó là Người ta chắc lên đó. nhân tạo hả? Không, tức là tự nhiên nó đã có sẵn đá rất là nhiều rồi, nhưng mà để tránh cái sạt lở nước nó đẩy đi á thì người ta cà nó lại, người ta lấy vữa xi măng á, người ta dán nó lại. Cái này cũng là cả một kỳ công ấy. Ủa mà sao suối thì nó chạy hoài rồi, nó từ đâu chạy ra rồi? Cái này không phải là suối, Là sông hả? đúng rồi, có thể nói là sông được. Thật sự có hai cách hình thành của thác. Một á là tất cả các con thác hầu hết số đông á là nó là từ sông mà ra. Cái này không phải là một cái trên cái đỉnh núi gì đâu, mà đây là một con sông. Xong rồi á, nếu mà cô đi hoài thì nó vẫn cứ kéo dài hoài vậy đó. Nó là con sông nha. Xong rồi á thì cái lòng sông này, dưới đáy sông á, nó có gọi là cái tầng đất đá đó. Mà cái tầng đất đá ở phía trên này là nó cứng, nó chưa có bị xóa mòn, chưa có bị vỡ đi. Thì đến một cái đoạn nào đó là nó bị gặp cái đá mềm, cái đá gặp vỡ đó, nó bị bóc cái lớp đó đi, thì nó tạo thành cái điểm trên cao và điểm dưới thấp, là nó tạo ra cái thác ấy. Mình hiểu hình dung là tức là nó là một con sông nhưng mà đúng những rồi. cái lớp đất đá nó bị xói mòn. Đúng rồi, nó xói mòn nên nó thấp, đúng, chính xác. Nhưng mà mình đi trên bờ mình vẫn thấy là cái bờ chỗ này so với cái bờ ở dưới con thác nó cũng chả có cái chênh lệch bao nhiêu, nhưng mà cái lòng sông thì nó chênh lệch như vậy, do nó xóa mòn cái phần đất á, nó tạo ra cái thác. Thì thác chính là cái dòng sông mà nó chảy, nó làm xóa mòn cái lớp đất yếu, cái lớp đất đá đó, nó tạo ra cái sự chênh cao giữa nước ở trên và ở dưới. Thì người ta thấy cái thác, mà đa phần người ta ngắm thác toàn đứng ở dưới ngắm lên, nhưng người ta cứ nghĩ là thác là nó bắt nguồn từ trên núi nó chảy xuống. Và nước đó người ta sẽ đặt câu hỏi là nó chảy hoài mà sao nó không hết vậy. Nhưng mà không phải, cái đó là tại vì con sông mà cái thác nó hình thành là con sông, tức là rất hiếm ho mà có cái chuyện cái con thác nào mà nó chảy mà nó hết nước. Nó hết nước là từ khi có con sông nó hết cái nguồn bổ cập của nó. Mà cái nguồn bổ cập của nước của sông là hầu như gần như vô tận vậy, là trong nước ngầm nó chảy ra nè, từ mấy cái ao hồ, mấy cái cánh đồng á, khi mà nó hứng cái lượng nước mưa đó rồi nó chảy xuống sông á, rồi theo có cái dòng sông nhỏ sau cành rạch nó chảy ra cái sông lớn. Thì cái sông lớn nó chảy, nó đến cái chỗ cái thoát nước, ở cái nơi mà nhiều người tới để quan sát á, thì chỉ thấy là sau cái thoát nước này nó chảy hoài nó không thấy, nhưng thực chất cái nguồn bổ cập của nó là từ những vùng rất là xa luôn. Thì này là cái sông mà nói chung là thoát thì nó là những cái cảnh rất là tuyệt vời mà ở Việt Nam mình thì không có, nhưng mà trên thế giới có những cái thoát mà trong lòng đất luôn. Thực sự thoát không những trên bề mặt của mặt đất này mà thoát trong lòng đất, nghe nó có vẻ lạ đúng không? Nhưng mà thoát trong lòng đất là những con sông ngầm
chảy ở tức là trong. nó là trên mặt đất, rồi bên dưới mặt đất là nó có cái nước. Không, tức là cái hình dung con sông ngầm là nó sông nó ở dưới lòng đất, nó có cái sông y như là cái hòn vậy đó. Là cái hang. Nó chảy đó, nhưng mà cái dòng chảy đó nó tạo ra cũng cái địa hình ở trên đổ xuống, thì người ta khám phá ra những cái hang động trong lòng đất đó, là có những con sông nó chảy như vậy, Okay. và nó tạo ra cái dòng thoát ở trong lòng đất. Thì có cái con thoát ở cái núi Lookout á, con thoát ở tại cô về cơ sở con thoát Ruby. Nó gọi là con thoát mà ở một cái bon của Mỹ á, cao nhất sau nhất ở trong lòng đất, và nó cực kỳ đẹp luôn. Con thoát đó tôi nhớ đâu nó sâu 365 mét. Rồi về thoát nước mà cao nhất thế giới á, là thoát nước thiên thần ở Venezuela. Nhưng mà có thoát mà tôi nói là cái thoát trong lòng đất á, thoát trong lòng đất á, là thoát Ruby á, 365 rồi. 365. Okay. Hay á, là thoát nước hình thành trong quá trình kiến tạo các hoạt động địa chất, tạo nên những cái đất gã đó, nó sẽ đẩy cái phần thượng nguồn của sông lên trên, và cái phần dưới của thoát nó sẽ hạ xuống. Ở đây nếu mà tại vì người ta ít cái tới đây, nhưng thật ra đây là nó vừa gần Sài Gòn, là một cái nơi mà có thể nói là tôi thấy là sinh thái nó khá là tuyệt vời, khá là tự nhiên, mà cũng khá là kỳ công. Ý là người ta xây dựng cái khu sinh thái này á, nói chung là xứng đáng để đi. Theo tôi thấy thì gia đình hay bạn bè gì đó đi chơi tới đây tuyệt vời. Thôi đi tắm suối. Đi tắm thoát. tắm thoát đi. Thank you.